Có cần lấy thương hiệu không? Có. Lấy thương hiệu rau sạch không? Ở đây ông Minh ơi. Có chứ ông. Bữa nay ông sai à? Hả? Mướp sai à? Đấy, con bọc hết đi. Phải bọc thì mới được ăn. Chở luôn về trong Nghe Tân. Mua lấy một tối thế này. Thoa ăn năng ấy. Ăn cỗ nhà 8 tổ. Như là dòng công chúa cho nhà ông Tám. Con gái 92 đấy. Không nên nhiều đi. Mưa chứ là cuối cùng về em bỏ ship đấy này. Quá trời. Ha. Không ấy được, diệt được. mỗi người không ươm được. Cho rau vào chỉ đảo qua cái cho gia vị vào là một ra luôn, ăn nó giòn giòn hăng hăng nó mới ngon. Ăn mấy mùi đấy nó bảo ngang ngang nữa. Ngang thì ngon. Chứ còn ăn kia và mẹ cái bọn Bắc Ninh lên để bước làm cho mà như vậy trên đấy nó đắt. Sẽ quét cái đi. Đây. Mẹ cá đéo ăn. Mẹ Cái loại này sau đến chỗ nào nó cũng có rồi. Đấy là sau đây. đây này. Cả nó ra chết kìa. Ở trong Cổ. Đây cổ. Đấy. Biết đâu người ta phải tiền nó lại bảo thằng Tuân nó vẽ. Làm có. Con thấy sang tăng con được.
200 mấy thằng cần mốt rồi đấy. Không tươi hả bạn? Cái này được hay là nhà cho bà Ngọc thành phố này mình tính đen tức ra. Ở nhà thì cái lông la này bán cho người nhà. Năm mươi rau là rẻ thế à? Rau này là rẻ thật đấy. Cái 5.000 mới bán 5.000 rau to. Bạn ơi mua ở đây nhá. Cứ ăn đi. Bái con chỉ còn hẳn thôi. Cái này người. Em lấy 2 cân. Ồ, thử 2 cân. Nhiều ghê. 20.000. Xin nhé. Đây, 5 người. Nhà đây có sẵn. 5 người gì chứ? 5.000 đấy. 5 người thấy cái đó. 2 người phải xài. Vàng. Mấy gì nè? 20.000 đấy. Con gửi ba đây. 3.000 bạn. Xin đấy. Thế sao chéo vừa rồi không anh em kể chuyện rồi. Thế sao không mua ra? Năm năm nghìn cân đây vệ sinh đây. 5.000 2 cân đây vệ sinh đây. 5.000 2 cân đây vệ sinh đây. 5.000 2 cân đây vệ sinh. Có bao nhiêu gì?
Bắt không chạy chơi này.